Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một số cái tính năng mới của cái file Excel vẽ cây giá phả. Thì đây chính là một cái file PDF mình đã xuất ra từ cái file Excel vẽ cây giá phả. Thì cái file PDF này có một số cái điểm thay đổi mới như sau. Thứ nhất là cái số đời của các thành viên đã được đánh vào cái phần bên trái của cột này. Đó. Và một số thành viên của những đời đầu ấy thì đã được xoay ngang ra. Bởi vì những thế hệ đầu thì thường có ít người, và xoay ngang ra thì cái giao diện nó sẽ được đẹp hơn. Tiếp theo nữa là cái phông chữ. Phông chữ đã được tăng với kích thước lớn hơn và chuyển sang phông chữ Tahoma để cho cái việc hiển thị dấu tiếng Việt sẽ được rõ nét hơn. Đây là một file PDF giúp chúng ta có thể mang ra quán in và để cho họ in ấn luôn. Đây là file đã được xuất ra với định dạng A0, là định dạng lớn, khá là lớn. Ok, chúng ta sẽ quay trở lại với cái file Excel và mình sẽ hướng dẫn các bạn các cái tính năng mới. Vừa rồi thì cái file vừa rồi thì chúng ta đã có là ở đây là tổng số thành viên là 374 thành viên, và xuất ra một cái file PDF để in A0 như vừa rồi thì để in ra cũng nhìn khá là rõ. Còn với số lượng thành viên lớn hơn thì có thể nó sẽ hơi nhỏ. Đây, cái điểm mới là cái cỡ chữ đã được thêm tùy chọn đây. Thì mặc định đang để là cỡ chữ 18, các bạn có thể là tăng hoặc giảm. Tiếp theo là đánh số đời, nó cũng có tùy chọn một vào đây. Một là thể hiện có đánh số đời. Đánh số đời sẽ được đánh vào cái cột A bên trái này. Còn nếu mà bật không thì sẽ là không đánh số đời. Đây, phông chữ thì đã được chuyển sang Tahoma với kích thước là 18. Các bạn cũng có thể chuyển sang các phông chữ khác bằng cách là ấn chọn tất cả và chọn đổi phông chữ như là một cách thông thường trên Excel thôi. Đây là toàn bộ file Excel trước khi chúng ta xuất ra PDF nhé. Nháy đúp vào thì ở đây có một điểm mới này. Khi mà nháy đúp vào tên một người thì chúng ta sẽ ra cái mặc định, sẽ chuyển sang là phần quan hệ gia đình để chúng ta có thể thêm các con một cách nhanh hơn. Ở cái tùy chọn thêm con này thì mình cũng có một chút thay đổi về cách nhập liệu. Bình thường thì chúng ta sẽ phải ấn vào nút thêm. Tuy nhiên bây giờ các bạn có thể ấn nhanh bằng cách gõ Enter. Trước đây thì mặc định là cái thông tin cá nhân sẽ được hiển thị mặc định, thì bây giờ mình đã chuyển sang quan hệ gia đình. Đây, và chúng ta chỉ cần ấn Enter thay vì ấn nút thêm. Đó, là chúng ta có thể thêm được con. Ở đây mình sẽ ví dụ nhé, con số 1 này, con số 2 này. Đó, và ấn Enter để lưu. Đó, con số 3. Tức là chúng ta chỉ cần ấn Enter, gõ tên người con, sau đó ấn Enter là lưu người con đó lại. Ấn Enter tiếp để nhập người con tiếp theo. Các thao tác rất là nhanh, không cần phải click chuột nhiều lần. Sau khi mà vẽ xong ấy thì chúng ta lại có thể ấn tiếp tục vào tên của các người con để thêm các cái con của người đó mà chúng ta không cần vẽ lại phả đồ. Cái việc thao tác này giúp chúng ta nhập liệu rất là nhanh. Sau khi mà nhập liệu xong thì các bạn có thể ấn vào lưu. Nó giúp chúng ta lưu lại dữ liệu. Hoặc là chúng ta có thể vẽ lại bằng cách là ấn vào cập nhật phả đồ như thế này. Đây, một loạt những người con vừa rồi mình thêm rất là nhanh ấy, đã được thêm vào đây. Và con của người đó nữa cũng đã được thêm vào đây. Đây là cách thêm ví dụ thôi nhé. Các bạn sẽ thêm thì sẽ phải điền họ tên đầy đủ. Để đổi cỡ chữ thì cũng có thể nháy tên vào từng người và đổi cỡ chữ đi. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để xoay ngang các thành viên ra. Cái việc hướng dẫn này mình đã trình bày ở trong một cái video gần đây rồi. Thì tiện video này thì mình sẽ trình bày lại để cho việc là bác nào mà chưa xem cái video trước thì có thể là xem ở trong cái video này luôn. Thì thông thường những cái thành viên đời 1, đời 2, đời 3 ấy thì chúng ta nên xoay ngang ra. Chúng ta sẽ nên xoay ngang ra để cho cái giao diện nó được đẹp hơn. Các bạn sẽ ấn vào nút mở rộng ô. Tùy chọn là số ô gộp. Ví dụ đời 1 thì chúng ta lên để khoảng 10 đến 12. Đó. Và những thành viên mà đứng sát nhau như thế này thì các bạn cũng sẽ di rời ra. Sau đó thì chúng ta sẽ mở rộng ô.
Cái phần này thì mình đã trình bày rất là chi tiết trong cái video trước. Các bạn có thể xem ở trong cái danh sách một loạt những video về hướng dẫn sử dụng cái file Excel vẽ cây gia phả này. Thao tác rất đơn giản thôi. Chúng ta sẽ ấn vào tên và ấn vào mở rộng ô, nó sẽ xoay ngang ra. Đây, ví dụ mình đã xoay ngang 3 thế hệ của cái cây gia phả này. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái phần là in ấn. Thì thông thường chúng ta sẽ mang cái file Excel này ra quán in để nhân viên họ in cho. Tuy nhiên thì một số quán in họ không dành về việc này lắm, thì chúng ta nên xuất ra file PDF. Thì ở đây các bạn sẽ chọn cho mình cái máy in là Microsoft Print to PDF, là nó sẽ xuất cái file Excel này ra file PDF. Ở bên dưới này thì mình đã tùy chọn sẵn là khổ giấy A0, là khổ giấy rất là lớn rồi. Ở quán in thông thường của chúng ta cũng chỉ in đến A0 thôi, hoặc là A0 kéo dài. Đó. Nếu mà các bạn không muốn chọn A0 hoặc chọn các khổ giấy khác thì chúng ta sẽ chọn vào mục này. Rất nhiều loại giấy, khổ giấy ở đây. Thì theo mình thì cứ nên để A0, chúng ta có thể in khổ giấy nhỏ hơn. Và mục này thì chúng ta hãy điền như trên hình nhé. Một bên là 1 và bên là không điền gì. Ok, đây là chúng ta in màu. Bây giờ mình sẽ ấn nút in. Nó sẽ ra một cái cửa sổ để chúng ta đặt tên file. Mình sẽ lưu tên file ở ngoài màn hình của máy tính. Gia phả họ Lê in A0. Đây là mình tùy chọn là in màu. Mình sẽ ghi chú là in màu. Ok, như vậy là việc xuất file của chúng ta đã thành công. Các bạn chỉ việc gửi cái file đó vào Zalo hoặc copy vào USB, mang ra quán in là được. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là với phần này chúng ta in đen trắng thì các bạn hãy vào cái phần setup này, chuyển sang mục sheet này và chọn là black and white, tức là toàn bộ cái phần phả đồ chúng ta sẽ chuyển sang dạng đen trắng như thế này. Lúc này thì khi chúng ta in đen trắng ra nó sẽ rất là dễ nhìn. Đây, chúng ta cũng sẽ xuất ra một cái file in A0, nhưng mà mình sẽ ghi chú là in đen trắng. Thì chúng ta cứ chuẩn bị sẵn hai cái file như vậy. Đây, ở ngoài màn hình mình sẽ có hai cái file PDF vừa được xuất ra. Đây là file in màu. Đây, tất cả chữ rất là rõ và đã được tối ưu để cho việc in ấn được sắc nét hơn. Còn nếu mà in đen trắng thì chúng ta sẽ sử dụng cái file này. Đây, tất cả các cái màu đã được bỏ đi và chỉ còn lại ô, kẻ ô và tên là màu đen thôi. Cái này là thể hiện cho cái việc là in ra đen trắng rất là rõ nét. Video thì xin được kết thúc tại đây. Link tải của file thì các bạn sẽ vào trang gia tộc.org để tải về. Đây là phiên bản số 3, phiên bản trả phí. Giá hiện tại đang là 300.000, hạn sử dụng là 100 năm. Còn các bác nào mà đã trả phí để sử dụng file này thì có thể tải lại ở đường link mà mình đã gửi cho các bác trong Gmail hoặc Zalo, thì sẽ cập nhật lên cái phiên bản mới nhất này, hoặc là liên hệ lại với mình qua Zalo số 0886 982 166 để được gửi lại link tải phiên bản mới nhất. Video xin được kết thúc tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.